Ông chủ, phí câu hôm nay thế nào? Em muốn câu 1k. Em câu hả? Vâng anh. 1.500 một tiếng nhé. Thu lại cá cho em 1.000 tệ một con. Ơi ông này có vẻ khinh thường mình đó. Khinh thường quá đi chứ. Anh cho 3 con hàu bọn em câu chung một cần luôn. Ý là anh cần 3 luôn hả? Đúng rồi. Dám không? Bà chủ làm chừng nhé. Lời chồng bà nói có được tính không? Nó nói được tính. Được tính thì chơi thôi. Vậy ông chủ bọn em đi câu đây. Nào chị em vặt lông nó. Ông chủ hồi này khinh thường gái xinh quá. Hôm nay 3 đứa bọn mình sẽ vặt sạch lông của ông chủ nhé. Thôi không nói nhiều nữa, ra cần thôi. Bay đi kiếm cá về cho tao. Wow, cá đớp luôn rồi nè. Chưa kịp bắn của giám nữa. Bong đi cá ơi. Bong đi bong đi. Ôi hộ chị đi em. Hai đứa bọn em yếu thế nhỉ. Nào ra nhiều sức vào nhé. Wow mệt. Con cá này to và khỏe lắm chị ơi. Khỏe thật. May là mình còn dùng cây cần handing 7m3 đó. Dùng cần đều chỉ có gáy thôi các bạn ạ. Ôi cần cọ đau hết cả háng rồi. Dựng đầu cần lên chị. Wow bao một tiếng rồi mà cá còn khỏe thế. Cố lên chị ơi. Ơi chị không chịu nổi rồi. Ấy bình tóm đi chị. Để em giúp chị một tay. Ai ra. Ôi em đè chị gãy xương rồi. 3 con hàu tự đè nhau. Ông chủ hồ cười cái lìn. Nhìn mặt dâm thật đấy. Nào hai em đi vớt cá đê. Em phải đón cái đầu nó trước nhé. Đúng rồi em. Wow một em cả mũ đẹp quá, người nó hoa hoa. Các em câu được con nào to vậy chưa? Chưa đâu chị. Này con này bán lại cho anh. Anh mua 1.000 tệ. 1.200. Thôi đi ông ơi. Con này của em mang ra chợ bán được 2.000 đó. 1.500. Nào hai em đóng gói mang ra chợ bán đê. Kể mợ ông chủ.